là số phận của ta đã được định đoạt. Giờ phút này đây, lòng ta trống không, bình thản. Ôi cái khoảnh khắc tự do thoải mái này, dù có mong manh giả tạo, dù có nằm trong sự kiềm tỏa của quân thù, nhưng đối với ta nó vô cùng quý báu. Tiếng sóng biển. Nhiều lắm mẹ ơi.
về. Mẹ ơi, mẹ ơi, con nhớ mẹ quá à. Mẹ, mẹ ơi, mẹ hát ru cho con nghe được không mẹ? Mẹ hát ru cho con phải không? Dạ. Để mẹ lấy cho con một món đồ. Đây nè. Lê Kim Ma. Mẹ lột cho Sáu ăn nghe. Dạ thôi, để con tự lột được rồi. Ngon quá à. Mẹ ơi, mẹ mốt đi chợ á, mẹ nhớ mua Lê Kim Ma cho con nha mẹ. Có lần nào đi chợ mà mẹ không mua Lê Kim Ma cho con đâu nè. Mẹ, mẹ hát ru cho con nghe được không? Lớn rồi mà còn bắt mẹ hát ru nữa hả? Ôi, nhưng mà con muốn mẹ hát ru cho con nghe hả? Nằm xuống đây, mẹ hát ru cho. Chia cây tô đâu về đắm trôi, cha mẹ đâu về, cha mẹ đâu về sống đời với con. Thôi, mẹ ru bài này buồn quá hả? Mẹ ru bài khác nha. Mẹ ru bài khác hả? Dạ. Chia non nào cao bằng non sơn thái, nghĩa nào nặng bằng nghĩa cha con. Ví dụ cách trở nước non, ví dụ cách mặt cách mặt những thương hoài ngàn năm. Con sao tự nhiên rồi con khóc? Mẹ ơi, sáng mai này con phải đi xa, xa lắm. Con muốn được mẹ ru con trong vòng tay nồng ấm như ngày xưa mẹ vẫn thương. Trong đôi tâm đẹp.
Con gái của mẹ giỏi lắm. Mẹ, mưa. À, mưa rồi đó con. Thôi, mẹ con mình vào nhà đi con. Mưa rồi mẹ ơi. Đi, đi vào nhà mẹ nấu cơm cho con ăn nè. Sao chết? Mẹ ơi, mẹ đừng bỏ con mẹ ơi. Mẹ ơi, mẹ đâu rồi mẹ? Mẹ ơi, mẹ đừng bỏ con mẹ ơi. Con sợ sắp chết lắm. Mẹ ơi, mẹ đừng bỏ con mẹ ơi. Mẹ ơi. Sao? Mẹ, mẹ ơi, mẹ đừng bỏ con. Oh.
trời ấm đứa con trong những đêm trời giá lạnh, như vòng tay mẹ hiền luôn ôm ấp và bảo vệ cho con. Mẹ ơi đất đỏ quê mình mùa này hoa lê kim ma đỡ rộ, con giữ mãi bên mình hình ảnh của quê. Ngày con bị đày ra nơi con đảo xa chính là ngày đời mẹ chìm trong nước mắt, nhưng nơi đó vẫn rừng hồng ánh nắng soi sáng đường con đi bằng chân lý muôn đời. Có chiến thắng nào không phải đổ máu xương, có vinh quang nào không đi qua lại sáng vui tổ quốc thanh bình tương đảo nước ngàn qua. Các đồng chí ơi, các đồng chí đừng lo cho tôi, chết vì quê hương đất nước không có gì đáng sợ, mà tôi chỉ hận là chưa tiêu diệt được bọn thực dân cướp nước. Mở cửa. Dậy đi. Đẹp quá. Cánh hoa nhỏ rơi trên thảm cỏ, xin được cài lên mái tóc xanh, vì tim ta yêu lắm cuộc đời, dù mai này ta có đi xa, ta vẫn mong sao trên khắp vùng quê hương hoa thắm tươi màu đón chào tự do. Đi. Mùa hoa lê mãi là con sáo ở trong lòng của mẹ. Quê miền đất đỏ, mẹ nhớ chừa lê kim ma cho con nha mẹ. Nơi đó sáng mai mẹ ơi, con thương mẹ nhiều lắm. Bình minh con đi nha mẹ, đang rực sáng. Bịt mắt lại. Không cần, tôi muốn được nhìn thấy quê hương tôi lần sau cuối. Bắn. Xin cảm ơn rất nhiều ạ.